workshop. Thước của thợ mộc. Thước của thợ mộc. Thước của thợ mộc. Carpenter's rule. Kẹp chữ C. Kẹp chữ C. Kẹp chữ C. C. Clamp. Cưa xôi. Cưa xôi. Cưa xôi. Jigsaw. Gỗ. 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 Wood. Dây nối dài. Dây nối dài. Dây nối dài. Extension lead. Bảng cắm điện. Bảng cắm điện. Bảng cắm điện. Outlet. Phích cắm. Phích cắm. Phích cắm. Grounding plug. Cái cưa. Cái cưa. Cái cưa. Saw. Cái khoan quay tay. Cái khoan quay tay. Cái khoan quay tay. Brace. Cờ lê. Cờ lê. Cờ lê. Wrench. Cái vồ. Cái vồ. Cái vồ. Mallet. Mỏ lết đầu vuông. Mỏ lết đầu vuông. Mỏ lết đầu vuông. Monkey wrench. Cái búa. Cái búa. Cái búa. Hammer. Cái cạo. Cái cạo. Cái cạo. Scraper. Bảng có lỗ treo đồ. Bảng có lỗ treo đồ. Bảng có lỗ treo đồ. Pegboard. Cái móc. Cái móc. Cái móc. Hook. Cái rìu nhỏ. Cái rìu nhỏ. Cái rìu nhỏ. Hatchet. Cái cưa kim loại. Cái cưa kim loại. Cái cưa kim loại. Hacksaw. Cái kìm. Cái kìm. Cái kìm. Pliers. Cưa vòng. Cưa vòng. Cưa vòng. Circular saw. Thước dây. Thước dây. Thước dây. Tape measure. Bàn gỗ để làm mộc. Bàn gỗ để làm mộc. Bàn gỗ để làm mộc. Workbench. Hòm dụng cụ. Hòm dụng cụ. Hòm dụng cụ. Toolbox. Lô vít. Lô vít. Lô vít. Screwdriver. Tô viết đầu chữ thập. Tô viết đầu chữ thập. Tô viết đầu chữ thập. Phillips screwdriver. Máy đánh nhẵn. Máy đánh nhẵn. Máy đánh nhẵn. Power sander. Giấy ráp. Giấy ráp. Giấy ráp. Sandpaper. Cái dần. Cái dần. Cái dần.
pan, con lăn, con lăn, con lăn. roller, Chổi sơn, chổi sơn, chổi sơn. paintbrush, Sơn, sơn, sơn. paint, Cái bào gỗ, cái bào gỗ, cái bào gỗ. wood plane, Keo hồ, keo hồ, keo hồ. glue, Băng cách điện, băng cách điện, băng cách điện. electrical tape, Dây kim loại, dây kim loại, dây kim loại. wire, Mỏ cặp, mỏ cặp, mỏ cặp. vice, Cầu dẫn, cầu dẫn, cầu dẫn. router, Bu lông, bu lông, bu lông. bolt, Đai ốc, đai ốc, đai ốc. nut, Vòng đệm, vòng đệm, vòng đệm. washer, Cái đinh, cái đinh, cái đinh. nail, Đinh viết, đinh viết, đinh viết. screw, Đoạn đầu, đoạn đầu, đoạn đầu. head, Đoạn ren, đoạn ren, đoạn ren. thread, Khoan điện, khoan điện, khoan điện. electric drill, Mũi khoan, mũi khoan, mũi khoan. bit, Chui, chui, chui. shank, Nút công tắc, nút công tắc, nút công tắc. switch, Phích cắm điện, phích cắm điện, phích cắm điện. plug,